vị, đã trở thành một sự kiện thường niên. Triển lãm Sài Gòn Autotech là nơi giao thương dành cho các doanh nghiệp ô tô, xe máy, xe đạp điện và công nghiệp phụ trợ tại Việt Nam. Năm nay, triển lãm tiếp tục được tổ chức và thu hút hơn 350 doanh nghiệp tham dự. Triển lãm quốc tế về ô tô, xe máy, xe đạp điện và công nghiệp phụ trợ lần thứ 13 Sài Gòn Autotech and Accessories 2017 được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Sài Gòn SCC. Triển lãm do Công ty Cổ phần Hội chợ và Xúc tiến Thương mại Á Châu tổ chức dưới sự bảo trợ của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và các bộ ngành hữu quan. Triển lãm diễn ra từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 5, thu hút hơn 300 doanh nghiệp trong và ngoài nước với 500 gian hàng trưng bày. Một cái bức bách đối với ngành công nghiệp là phải phát triển cái công nghiệp phụ trợ, tăng cường cái tỷ lệ nội địa hóa, và chính đấy là cái dư địa cho cái việc mà tổ chức các cái kênh kết nối giao thương, để chuyển giao công nghệ cũng như là những cái hợp đồng thương mại để phát triển với Việt Nam và các cái doanh nghiệp trong cái hiệp hội ASEAN. Bước sang năm thứ 13, Sài Gòn Autotech tiếp tục khẳng định là sự kiện quan trọng, tạo cơ hội trao đổi thông tin, bán hàng và đào tạo trong ngành ô tô, xe máy và phụ tùng. Nhiều thương hiệu ô tô góp mặt như Vincus, Shein, Đại Phát Tính, hai công nghiệp phụ trợ như Zenny, xuất nhập khẩu Gia Minh đem đến nhiều sản phẩm hữu ích cho người tiêu dùng. Công ty trách nhiệm hữu hạn xuất khẩu Gia Minh mang đến cái triển lãm là về cái phòng vi, chuyên về xe máy, chuyên về motor, rồi máy công cụ. Vòng vi TPI là được sản xuất trên dây chuyền sản xuất hiện đại của NTN Nhật Bản, cũng là một vòng bi rất là nổi tiếng trên thế giới. Ở đây với triển lãm lần này thì mình mang đến những cái sản phẩm như là bố thắng đĩa, bố thắng đùm, xe máy, ô tô, xe đạp và xe tải, xe khách. Sản phẩm của chúng tôi đưa ra các nước như là Trung Quốc, Đài Loan, Indonesia, Philippines và Thái Lan và nước Mexico. Với phương châm hợp tác chia sẻ giải pháp phát triển công nghiệp ô tô, xe máy và các ngành công nghiệp phụ trợ tại Việt Nam, Sài Gòn Autotech 2017 còn tổ chức sự kiện kết nối giao thương, tạo cầu nối cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm và quảng bá sản phẩm, qua đó thúc đẩy ngành công nghiệp phụ trợ Việt Nam phát triển vươn ra thị trường quốc tế.